Sài Gòn sụp đổ tiết lộ bí mật người con trai theo quân giải phóng, Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa làm điều rúng động lịch sử. Chào mừng quý khán giả đến với Lịch sử tinh hoa, kênh YouTube nơi chúng ta cùng nhau khám phá những trang sử đầy kịch tính, những câu chuyện đằng sau các nhân vật lịch sử và những biến cố đã định hình vận mệnh dân tộc Việt Nam. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào một hành trình đặc biệt, trở về một trong những giai đoạn sóng gió nhất của lịch sử Việt Nam, những ngày cuối cùng của chế độ Việt Nam Cộng Hòa, khi Sài Gòn thất thủ vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Trong bối cảnh hỗn loạn của chiến tranh và sự sụp đổ của một chính quyền, có một câu chuyện vừa bi kịch, vừa nhân văn, xoay quanh hai cha con thuộc hai chiến tuyến đối lập. Một người là cựu Tổng thống Trần Văn Hương, nhân vật từng đứng ở đỉnh cao quyền lực của chính quyền Sài Gòn, và người con trai, một chiến sĩ cách mạng âm thầm cống hiến cho lý tưởng giải phóng dân tộc. Họ đã hội ngộ trong khoảnh khắc lịch sử, khi lá cờ cách mạng tung bay trên dinh độc lập, đánh dấu sự kết thúc của một thời kỳ đầy đau thương và chia rẽ. Câu hỏi lớn mà chúng ta sẽ cùng nhau giải đáp là: tại sao Trần Văn Hương, một cựu tổng thống, một nhân vật cấp cao của chế độ Việt Nam Cộng Hòa, lại không chọn con đường di tản như hàng loạt tướng lĩnh, chính khách khác? Điều gì đã khiến ông ở lại đối mặt với cơn bão lịch sử? Và cuộc đời ông sau năm 1975 đã diễn ra như thế nào, khi ông phải sống dưới chính quyền cách mạng nơi con trai ông là một phần của lực lượng chiến thắng? Hãy cùng Lịch sử tinh hoa lật mở từng trang sử, đi sâu vào những chi tiết đầy kịch tính, những góc khuất của lịch sử và cả những cung bậc cảm xúc của một gia đình bị chia cắt bởi chiến tranh và ý thức hệ. Để hiểu rõ câu chuyện của Trần Văn Hương và con trai ông, chúng ta cần quay trở lại bối cảnh Việt Nam những năm giữa thế kỷ 20, một thời kỳ đất nước bị chia cắt, chiến tranh liên miên và những mâu thuẫn ý thức hệ đã chia rẽ không chỉ xã hội mà còn cả những mái ấm gia đình. Sau Hiệp định Geneva năm 1954, Việt Nam tạm thời bị chia thành hai miền, miền Bắc dưới sự lãnh đạo của chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng Hòa, với mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội và thống nhất đất nước, miền Nam dưới sự cai quản của chính quyền quốc gia Việt Nam, sau này trở thành Việt Nam Cộng Hòa, được Mỹ hậu thuẫn mạnh mẽ. Chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, dù được trang bị viện trợ quân sự và kinh tế dồi dào từ Mỹ, đã sớm bộc lộ những yếu kém cố hữu, tham nhũng tràn lan, đàn áp chính trị khắc nghiệt và sự lệ thuộc nặng nề vào nước ngoài đã khiến chế độ này mất đi sự ủng hộ của người dân. Các chính sách đàn áp phong trào đấu tranh của sinh viên, trí thức và các nhóm tôn giáo càng làm gia tăng sự bất mãn. Trong khi đó, phong trào cách mạng ở miền Nam ngày càng lớn mạnh, với sự tham gia của hàng triệu người dân từ nông thôn đến thành thị, từ nông dân đến trí thức, tất cả đều hướng tới mục tiêu giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước. Giữa lằn ranh của hai chiến tuyến đối lập, câu chuyện về Trần Văn Hương và con trai ông Trần Văn Dõi, hay còn được biết đến với cái tên Lưu Vĩnh Châu, là một minh chứng sống động cho sự phức tạp của lịch sử. Một người cha từng là nhà giáo mẫu mực, rồi trở thành chính khách cấp cao của chế độ Sài Gòn, và một người con từ bỏ cuộc sống yên ổn để dấn thân vào con đường kháng chiến đầy gian khó. Hai con người, hai lý tưởng, hai chiến tuyến, nhưng lại gắn bó bởi tình máu mủ, và rồi họ đã gặp lại nhau trong khoảnh khắc định mệnh của ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi lịch sử Việt Nam sang trang. Trần Văn Hương sinh năm 1902 tại Vĩnh Long, trong một gia đình trung lưu ở miền Tây Nam Bộ. Từ nhỏ, ông đã được tiếp cận nền giáo dục Pháp Việt, vốn là đặc quyền của một số ít người Việt dưới ách thống trị của thực dân Pháp. Với tư chất thông minh, cần cù và phẩm chất nghiêm túc, Trần Văn Hương sớm trở thành một nhà giáo được học trò và đồng nghiệp kính trọng. Nhiều nhân chứng thời đó mô tả ông như một người thầy mô phạm, luôn ăn mặc chỉnh tề, giảng dạy nghiêm cẩn và giữ phong thái đĩnh đạc, liêm khiết. Ông thường xuất hiện với dáng người gầy gò, khuôn mặt khắc khổ nhưng toát lên sự uy nghiêm của một nhà giáo dục. Hình ảnh ấy đã in sâu vào tâm trí nhiều người, và sau này, nó trở thành lý do khiến nhiều người tin rằng, so với phần đông quan chức Việt Nam Cộng Hòa, Trần Văn Hương ít dính líu đến những vụ tham nhũng quy mô lớn. Tuy nhiên, bối cảnh Việt Nam đầu thế kỷ 20 đầy biến động. Thực dân Pháp áp đặt ách thống trị hà khắc, bóc lột tài nguyên và đàn áp các phong trào yêu nước. Trong khi đó, các phong trào cách mạng, từ Đông Du của Phan Bội Châu đến Việt Nam Quốc dân Đảng của Nguyễn Thái Học, liên tục nổi lên, kêu gọi nhân dân đứng lên đấu tranh. Là một nhà giáo, Trần Văn Hương không bộc lộ rõ lập trường chống Pháp như nhiều trí sĩ đương thời. Một số người cho rằng ông chọn thái độ trung dung, muốn an phận để bảo toàn công việc giảng dạy và trách nhiệm với gia đình. Số khác lại lý giải rằng, với tư cách một trí thức, ông có thể đã bị giằng xé giữa lòng yêu nước và những ràng buộc thực tế, như nỗi lo mất đi nguồn thu nhập ổn định hay nguy cơ bị thực dân bắt bớ. Dù mang tâm thế ra sao, Trần Văn Hương vẫn thể hiện sự quan tâm đến vận mệnh đất nước. Ông từng tham gia một số hoạt động yêu nước ở Tây Ninh, nơi ông làm đốc học, và thậm chí giữ vai trò Chủ tịch Ủy ban Hành chính kháng chiến tỉnh Tây Ninh trong những ngày đầu của cách mạng tháng 8 năm 1945. Tuy nhiên, khi tình hình chính trị thay đổi,
ông dần rút lui khỏi các hoạt động kháng chiến và quay lại công việc giáo dục. Đến thập niên 1950, khi Việt Nam bước vào một giai đoạn mới với sự chia cắt đất nước sau Hiệp định Geneva, Trần Văn Hương đưa ra một quyết định gây tranh cãi, rời bỏ bục giảng để dấn thân vào con đường công quyền. Ông gia nhập bộ máy của chính quyền quốc gia Việt Nam, sau này là Việt Nam Cộng Hòa, một chế độ được Mỹ hậu thuẫn và sớm bộc lộ những vấn đề nghiêm trọng, tham nhũng, đàn áp chính trị và sự lệ thuộc nặng nề vào nước ngoài. Với xuất thân là một nhà giáo vốn được xem là liêm chính, lựa chọn này của ông khiến nhiều người đặt câu hỏi, liệu ông có bị cuốn vào guồng máy chính trị đầy rẫy bất công, hay ông thực sự tin rằng mình có thể thay đổi hệ thống từ bên trong? Năm 1954, sau khi Hiệp định Geneva chia cắt Việt Nam, chính quyền Sài Gòn ra sức củng cố vị thế để đối phó với phong trào cách mạng ở miền Nam. Trần Văn Hương được bổ nhiệm làm đô trưởng Sài Gòn, một vị trí quan trọng, chịu trách nhiệm quản lý an ninh, kinh tế và xã hội của trung tâm lớn nhất miền Nam. Trong vai trò này, ông tỏ ra cứng rắn với các tệ nạn xã hội như cờ bạc, mại dâm và tội phạm đường phố. Ông từng bước lập lại trật tự ở Đô Thành, được một số người đánh giá là có hiệu quả trong việc cải thiện an ninh. Tuy nhiên, hệ thống công quyền Việt Nam Cộng Hòa thời điểm đó đã bộc lộ những vết đen nghiêm trọng, nhận hối lộ, chia rẽ bè phái và cậy thế ngoại bang. Là người đứng đầu một đô thành quan trọng, Trần Văn Hương khó tránh khỏi liên đới chính trị. Dù không bị tố cáo tham nhũng trực tiếp, ông bị xem là đã dung túng, hoặc ít nhất là không thể ngăn chặn các chính sách đàn áp phong trào đấu tranh của sinh viên, trí thức và các nhóm tôn giáo phản đối chế độ. Những năm tháng làm việc trong chính quyền Sài Gòn đã đánh dấu sự chuyển biến lớn trong cuộc đời Trần Văn Hương. Từ một nhà giáo mẫu mực, ông dần trở thành một chính khách, bị cuốn vào guồng máy chính trị đầy rẫy mưu mô và bất công. Tuy nhiên, điều ít ai ngờ tới là, trong chính gia đình ông, một người con trai đã chọn một con đường hoàn toàn đối lập con đường của cách mạng và kháng chiến. Trong khi cha mình tiến thân trong chính quyền Sài Gòn, người con trai đầu lòng của Trần Văn Hương, Trần Văn Dõi, lại đi theo một lý tưởng hoàn toàn khác. Sinh ra trong một gia đình có điều kiện ở Tây Ninh, Trần Văn Dõi lớn lên trong sự chăm sóc của cha mẹ và được tiếp cận nền giáo dục tốt. Năm 1945, khi cách mạng tháng 8 nổ ra, Trần Văn Dõi mới 18 tuổi, vừa tốt nghiệp trung học ở Cần Thơ. Như bao thanh niên yêu nước thời bấy giờ, anh bị cuốn vào không khí sục sôi của cách mạng. Anh gia nhập Thanh niên Tiền Phong, một tổ chức thanh niên yêu nước, và sau đó tham gia vệ quốc đoàn vào tháng 10 năm 1945, chính thức bước vào con đường kháng chiến. Những năm tháng đầu tiên của cuộc kháng chiến chống Pháp là khoảng thời gian đầy thử thách đối với Trần Văn Dõi. Anh tham gia các trận đánh ác liệt ở Tây Ninh, đối đầu với những tiểu đoàn thiện chiến của quân đội Pháp như Châu Vàng, Bến Sỏi và Bến Cầu. Trong điều kiện thiếu thốn trăm bề, đặc biệt là súng đạn, anh và đồng đội phải chiến đấu với tinh thần quả cảm và sự kiên cường. Cuối năm 1946, anh nhận lệnh gia nhập một đội quân ra Bắc để nhận viện trợ vũ khí. Lênh đênh trên biển nhiều ngày, lần đầu tiên trong đời, anh đặt chân đến biển Bắc, đối mặt với cái lạnh cắt da cắt thịt của gió Bắc. Tại đây, anh hòa mình vào không khí sôi sục của cuộc kháng chiến toàn quốc, chiến đấu cùng lực lượng tự vệ và vệ quốc đoàn tại khu phố Bạch Mai, thuộc Trung đoàn Thủ đô. May mắn sống sót sau những trận đánh khốc liệt, Trần Văn Dõi được tổ chức chọn vào học tại trường Lục quân Trần Quốc Tuấn, khóa 4. Trong thời gian này, anh quyết định lấy tên mới là Lưu Vĩnh Châu, một cái tên gắn bó với anh suốt hành trình cách mạng, đồng thời giúp anh che giấu thân phận để tránh liên lụy đến gia đình. Năm 1947, anh trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương, đánh dấu bước ngoặt trong tư tưởng và lý tưởng của mình. Từ một thanh niên yêu nước, Lưu Vĩnh Châu đã trở thành một chiến sĩ cách mạng với niềm tin mãnh liệt vào lý tưởng giải phóng dân tộc. Sau khi tốt nghiệp trường Lục quân, Lưu Vĩnh Châu được điều về một đơn vị vận tải thuộc Tổng cục Hậu cần Quân đội Nhân dân Việt Nam. Năm 1952, anh đảm nhận vai trò đại đội trưởng C-57, tiểu đoàn 206. Đến năm 1954, đơn vị của anh tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ chiến thắng vang dội đã làm thay đổi cục diện cuộc kháng chiến chống Pháp. Lưu Vĩnh Châu, với vai trò trong hậu cần, đã góp phần đảm bảo cung cấp lương thực, vũ khí cho các đơn vị chiến đấu, dù công việc của anh không được ghi nhận rầm rộ như những người trực tiếp cầm súng. Tuy nhiên, niềm vui chiến thắng Điện Biên Phủ không trọn vẹn với Lưu Vĩnh Châu. Hiệp định Geneva năm 1954 chia cắt đất nước và giấc mơ đoàn tụ Bắc Nam không thành hiện thực. Anh ra sức tìm kiếm tin tức gia đình qua những người tập kết, nhưng tất cả đều bật vô âm tín. Hình ảnh người cha gầy gò, rong ròng, nắm chặt tay anh trước khi chia xa vẫn in đậm trong tâm trí. Trong suốt nhiều năm, Lưu Vĩnh Châu gần như mất liên lạc hoàn toàn với gia đình, không biết cha mẹ và các em còn sống hay đã mất. Sau Hiệp định Geneva, Lưu Vĩnh Châu tiếp tục công tác ở miền Bắc, trong khi cha anh Trần Văn Hương ngày càng tiến sâu vào guồng máy chính trị của chính quyền Sài Gòn. Nhiều năm trôi qua,
hai cha con gần như không còn bất kỳ liên lạc nào. Đến một ngày, một người bạn thân cùng quê tập kết đang công tác tại Hà Nội bất ngờ báo tin khiến Lưu Vĩnh Châu sững sờ, cha anh Trần Văn Hương vẫn còn sống. Nhưng tin tiếp theo còn gây sốc hơn, cha anh giờ là Phó Tổng thống của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Thông tin này như một cú đánh mạnh vào tâm trí Lưu Vĩnh Châu. Trong mắt đồng đội và tổ chức, anh chỉ được biết đến là con trai của Trần Văn Hương, Chủ tịch Ủy ban Hành chính kháng chiến tỉnh Tây Ninh thời kỳ đầu cách mạng tháng 8. Việc cha anh trở thành một nhân vật cấp cao của chế độ Sài Gòn là một cú sốc cá nhân. Lưu Vĩnh Châu tìm đến ông Ung Văn Khiêm, lúc đó là Bộ trưởng Bộ Nội vụ, để chia sẻ sự thật. Ông Ung Văn Khiêm với phong thái điềm tĩnh trấn an Lưu Vĩnh Châu. Ông dặn anh tuyệt đối không tiết lộ việc mình là con trai Phó Tổng thống Trần Văn Hương và hứa sẽ báo cáo với tổ chức để đảm bảo an toàn cho anh. Ông Khiêm cũng nhấn mạnh rằng chỉ một người bạn thân của Lưu Vĩnh Châu biết được sự thật này và ông sẽ chịu trách nhiệm xử lý để tránh rò rỉ thông tin. Dù yên tâm phần nào, Lưu Vĩnh Châu vẫn canh cánh trong lòng. Anh biết cha mình là người có tính cách khẳng khái, đôi khi đến mức cực đoan, và việc hai cha con đứng ở hai chiến tuyến đối lập là một mâu thuẫn không dễ hóa giải. Quay lại hành trình của Trần Văn Hương trong chính quyền Sài Gòn. Sau khi đệ nhất Cộng hòa của Ngô Đình Diệm sụp đổ vào năm 1963, miền Nam rơi vào giai đoạn hỗn loạn với liên tiếp các cuộc đảo chính. Các tướng lĩnh quân đội, các nhóm tôn giáo và các đảng phái chính trị tranh giành quyền lực, khiến chính quyền Sài Gòn trở thành một mớ bòng bong. Cuối năm 1964, Trần Văn Hương được chọn làm thủ tướng với kỳ vọng mang lại hình ảnh một chính phủ liêm khiết, không bị vấy bẩn bởi tham nhũng. Tuy nhiên, chính phủ của Trần Văn Hương nhanh chóng vấp phải vô số cản trở. Giới tướng lĩnh quân đội, đứng đầu là những người như Nguyễn Khánh, Nguyễn Cao Kỳ và Nguyễn Văn Thiệu, thao túng chính trường từ hậu trường. Các nhóm tôn giáo như Phật giáo và Công giáo thường xuyên tổ chức biểu tình phản đối. Các đảng phái đối lập cũng không ngừng đấu đá, làm suy yếu chính phủ. Tham nhũng, vốn là một căn bệnh cố hữu của chế độ Việt Nam Cộng Hòa, tiếp tục hoành hành. Trần Văn Hương, dù được xem là một chính khách tương đối sạch, gần như không có thực quyền, ông trở thành một con rối chính trị, được dựng lên để che mắt dư luận và làm dịu sự bất mãn của người dân. Chẳng bao lâu, chính phủ của Trần Văn Hương sụp đổ và ông bị buộc rời ghế thủ tướng. Tuy nhiên, số phận lại đưa ông trở lại đỉnh cao quyền lực một lần nữa. Tháng 4 năm 1975, khi cuộc tổng tiến công và nổi dậy của quân giải phóng miền Nam đạt đến cao trào, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đối mặt với áp lực khổng lồ từ chiến trường và từ các thế lực bên trong. Ngày 21 tháng 4 năm 1975, Nguyễn Văn Thiệu từ chức và rời Việt Nam, chuyển giao quyền lực cho Phó Tổng thống Trần Văn Hương. Tuy nhiên, ghế Tổng thống mà Trần Văn Hương nhận được chẳng khác gì một ngai vàng rỗng. Quân giải phóng tiến như vũ bão, chiếm lĩnh từng vùng lãnh thổ miền Nam. Quân lực Việt Nam Cộng Hòa tan rã nhanh chóng, với hàng loạt đơn vị bỏ ngũ hoặc đầu hàng. Mỹ, dù từng là chỗ dựa lớn nhất của chính quyền Sài Gòn, giờ đây cũng rút lui, tập trung vào việc di tản công dân và một số nhân vật thân cận. Trong bối cảnh đó, Trần Văn Hương gần như không có bất kỳ quyền lực thực tế nào. Ông chỉ giữ ghế Tổng thống đúng một tuần, từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 4 năm 1975, trước khi buộc phải trao quyền cho Đại tướng Dương Văn Minh. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, Dương Văn Minh, với tư cách Tổng thống cuối cùng của Việt Nam Cộng Hòa, tuyên bố đầu hàng vô điều kiện trước sức mạnh của quân giải phóng. Sài Gòn thất thủ và chế độ Việt Nam Cộng Hòa chính thức sụp đổ. Nhiều tài liệu lịch sử cho rằng việc Nguyễn Văn Thiệu chuyển giao quyền lực cho Trần Văn Hương là một nước cờ tinh quái. Thiệu, bằng cách đẩy Trần Văn Hương vào vị trí Tổng thống trong những ngày cuối cùng, đã biến ông thành một vật tế thần, hứng chịu sự phẫn nộ của lịch sử và dư luận. Trong khi Thiệu và nhiều tướng lĩnh, quan chức cấp cao khác tìm cách tháo chạy ra nước ngoài, Trần Văn Hương lại chọn một con đường khác. Khi các cánh quân cách mạng áp sát Sài Gòn vào cuối tháng 4 năm 1975, không khí hoảng loạn bao trùm thành phố. Máy bay và tàu biển của Mỹ cùng các đồng minh như Úc và Canada tấp nập đưa người di tản. Giới chức chóp bu của Việt Nam Cộng Hòa, từ tướng lĩnh quân đội đến quan chức chính phủ, lo sợ bị trả thù vì những tội ác trong quá khứ. Trong suốt thời gian cầm quyền, họ đã dính líu đến vô số vụ đàn áp, bắt bớ, tra tấn và tham nhũng. Nhiều người tìm mọi cách tẩu tán tài sản, bỏ rơi dân chúng và chen chúc tại sân bay Tân Sơn Nhất hay cảng Sài Gòn để rời Việt Nam. Những hình ảnh hỗn loạn trong những ngày cuối cùng của Việt Nam Cộng Hòa đã khắc họa rõ bộ mặt thật của một chính quyền lệ thuộc. Khi mất đi sự chống lưng của Mỹ, chế độ này tan rã tức khắc, để lại miền Nam trong cảnh hỗn loạn và đau thương. Các tướng lĩnh từng hô hào tử thủ giờ đây tranh nhau lên máy bay. Các quan chức từng sống trong nhung lụa giờ đây sẵn sàng bỏ lại tất cả để cứu lấy bản thân. Trong cơn hỗn loạn ấy, Trần Văn Hương là một ngoại lệ. Ông không lên máy bay, không tìm cách rời Việt Nam. Tại sao?
Nhiều giả thuyết đã được đưa ra để lý giải quyết định này. 1. Ý thức trách nhiệm và lòng tự trọng. Là một nhà giáo, Trần Văn Hương luôn nhấn mạnh trách nhiệm của mình đối với đất nước và nhân dân. Dù chỉ làm tổng thống một tuần, ông có thể không muốn mang danh kẻ chạy trốn. Lòng tự trọng của một người từng đứng đầu chính quyền khiến ông chọn ở lại đối mặt với hậu quả, thay vì bỏ chạy như nhiều đồng sự. 2. Tuổi tác và gia cảnh. Ở tuổi 73, Trần Văn Hương đã suy yếu về sức khỏe, mắc các bệnh như tim mạch và cao huyết áp. Ông có thể tự hỏi, đi đâu bây giờ? Đi để làm gì? Hơn nữa, ông biết con trai mình Lưu Vĩnh Châu đang ở trong hàng ngũ cách mạng. Chạy trốn đồng nghĩa với việc cắt đứt hoàn toàn mối liên hệ gia đình, đối lập vĩnh viễn với con trai. Ở tuổi xế chiều, ông không muốn chịu thêm một lần đoạn tuyệt như vậy. 3. Niềm tin vào vận mệnh đất nước. Một số tài liệu gia đình cho rằng Trần Văn Hương, dù thuộc chính quyền Sài Gòn, đã lờ mờ nhận ra vận nước đã xoay chuyển. Ông có thể đã cảm nhận được sức mạnh không thể cưỡng lại của cách mạng và sự tất yếu của sự thống nhất đất nước. Ở lại, dù là một lựa chọn đầy rủi ro, có thể là cách ông chấp nhận số phận và đối mặt với lịch sử. Dù lý do là gì, Trần Văn Hương đã chọn ở lại. Trong ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng, ông lặng lẽ trở về ngôi nhà ở đường Điện Biên Phủ, chờ đợi khoảnh khắc lịch sử. Cùng lúc đó, người con trai Lưu Vĩnh Châu, sau thời gian hoạt động bí mật, hòa vào dòng người dân và lực lượng cách mạng tiến vào Sài Gòn. Anh chứng kiến giây phút lá cờ cách mạng tung bay trên dinh độc lập, đánh dấu sự thống nhất đất nước. Hình ảnh hai cha con, một người từng là trụ cột của chế độ Sài Gòn, một người xông pha cho lý tưởng giải phóng, đứng ở hai chiến tuyến nhưng cùng hội ngộ trong ngày lịch sử, là một biểu tượng đầy cảm xúc của thời đại. Sau ngày giải phóng, chính quyền cách mạng áp dụng các chính sách đối với quan chức và sĩ quan của chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Những người có nợ máu với nhân dân, như các tướng lĩnh hay quan chức dính líu đến các vụ đàn áp, bị đưa đi học tập cải tạo, thậm chí xét xử. Tuy nhiên, với những người ít sai phạm, đặc biệt là người cao tuổi, chính quyền có chính sách khoan hồng, cho phép họ sinh sống tại gia và hòa nhập với xã hội mới. Trần Văn Hương, ở tuổi 73 và không dính líu đến các vụ đàn áp hay tham nhũng quy mô lớn, được phép ở lại ngôi nhà của mình tại Sài Gòn. Căn biệt thự sang trọng của ông, vốn là biểu tượng của quyền lực thời ông còn đương chức, không bị tịch thu. Hàng ngày, ông đạp xe đến dinh độc lập để tham gia các buổi học tập cải tạo, do ông Cao Đăng Chiếm, một cán bộ cách mạng, giảng dạy. Dù mắt kém và được miễn viết bài thu hoạch, Trần Văn Hương vẫn tình nguyện viết, thể hiện sự nghiêm túc và ý thức trách nhiệm. Trong khi đó, Lưu Vĩnh Châu và vợ, một bác sĩ, chuyển vào Sài Gòn để công tác sau ngày giải phóng. Họ thỉnh thoảng ghé thăm cha, dù không thường xuyên. Sau khi mẹ của Lưu Vĩnh Châu qua đời vào ngày 30 tháng 12 năm 1974, Trần Văn Hương sống cùng người con gái. Người con trai út của ông đã ra nước ngoài trước năm 1975, để lại ông trong sự cô đơn của tuổi già. Một người bạn của gia đình, giáo sư Tư Trì, công tác tại Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh, khuyên Lưu Vĩnh Châu nên về sống cùng cha để chăm sóc ông. Tụi bây cứ e dè làm vậy, người ta ngỡ cách mạng mình hồng có tình cảm gia đình chi giáo trọi. Lời khuyên của ông Tư Trì như cởi tấm lòng cho vợ chồng Lưu Vĩnh Châu. Họ quyết định bỏ ngoài tai những lời đồn thổi ác ý, lẳng lặng dọn về ngôi nhà ở đường Điện Biên Phủ để làm tròn bổn phận con trai và con dâu. Trong những năm tháng bao cấp khó khăn, vợ của Lưu Vĩnh Châu với vai trò bác sĩ vừa làm việc tại cơ quan, vừa lo chợ búa, cơm nước cho cả gia đình. Trong số tem phiếu mà bà xếp hàng nhận tại các cửa hàng mậu dịch, có cả tiêu chuẩn phiếu E dành cho Trần Văn Hương, cựu Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa. Đây là một chi tiết nhân văn, cho thấy chính quyền cách mạng, dù chiến thắng, vẫn đối xử công bằng và khoan dung với những người như Trần Văn Hương. Tuy nhiên, cuộc sống của gia đình Trần Văn Hương không phải lúc nào cũng bình yên. Một số lời đồn thổi cho rằng ông, với vai trò cựu tổng thống, hẳn phải có khối tài sản chìm hoặc nổi. Những tin đồn này càng được khuếch đại khi người con trai út của ông, từ nước ngoài, viết thư về hối thúc cha và anh trai vượt biên, hứa sẽ có người đón ở biên giới. Trần Văn Hương, khi đọc lá thư, chỉ cười lớn. Ông kể lại rằng sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, Đại sứ Mỹ Graham Mahon đã đích thân gọi điện, hối thúc ông lên trực thăng để di tản. Nếu muốn đi, tôi đã đi từ lúc đó rồi. Ông nói, thể hiện sự kiên định với lựa chọn ở lại quê hương. Cuộc sống của Trần Văn Hương sau năm 1975 là một sự đối lập hoàn toàn với thời kỳ ông còn đương quyền. Mọi nguồn bổng lộc từ chính quyền cũ đã biến mất. Gia đình ông sống trong điều kiện khó khăn chung của cả nước, khi Việt Nam vừa trải qua chiến tranh và chịu cấm vận kinh tế từ bên ngoài. Sức khỏe của ông suy giảm rõ rệt, với các bệnh tim mạch và cao huyết áp. Những năm cuối đời, Trần Văn Hương sống lặng lẽ, không kêu ca, không hô hào phục quốc, cũng không tìm cách biện minh cho quá khứ.
Có lẽ, ở tuổi xế chiều, ông đã mệt mỏi với những tham vọng quyền lực và chỉ muốn tìm sự bình yên bên gia đình. Dù từng đứng ở đỉnh cao quyền lực, ông giờ đây chỉ là một ông lão 80 tuổi, sống giản dị giữa lòng Sài Gòn. Ngày 27 tháng 1 năm 1982, Trần Văn Hương qua đời tại ngôi nhà ở đường Điện Biên Phủ, hưởng thọ 80 tuổi. Tang lễ của ông diễn ra đơn giản, chỉ có gia đình và một số thân hữu tham dự. Không có nghi thức chính thức từ chính quyền, cũng không có các cuộc viếng thăm ồn ào. Câu chuyện về Trần Văn Hương và con trai Lưu Vĩnh Châu không chỉ là câu chuyện của một gia đình, mà còn là biểu tượng cho sự chia rẽ đau đớn mà chiến tranh và ý thức hệ đã gây ra cho dân tộc Việt Nam. Một người cha, dù từng đứng đầu một chế độ mục nát, đã chọn ở lại quê hương, đối mặt với hậu quả của lịch sử. Một người con, vượt qua mọi hiểm nguy, cống hiến cho lý tưởng giải phóng đất nước. Và cuối cùng, họ đã đoàn tụ, dù trong hoàn cảnh đầy lạ lẫm và cách biệt. Nhìn rộng hơn, trường hợp của Trần Văn Hương nhắc nhở chúng ta về bản chất của chế độ Việt Nam Cộng Hòa, một chính quyền lệ thuộc, tham nhũng và tàn bạo đã để lại những vết sẹo sâu đậm trong lòng dân tộc. Từ những chính sách đàn áp khắc nghiệt, những vụ tham nhũng quy mô lớn, đến sự phụ thuộc hoàn toàn vào Mỹ, chế độ này đã tự đào mồ chôn chính mình. Tuy nhiên, câu chuyện của Trần Văn Hương cũng cho thấy sức mạnh của lòng khoan dung và tinh thần hòa giải. Chính quyền cách mạng, dù chiến thắng, đã không truy bức những người như Trần Văn Hương, mà tạo điều kiện để họ sống một cuộc đời bình dị, hòa nhập với xã hội mới. Hôm nay, khi nhắc đến Trần Văn Hương, chúng ta không chỉ nhớ đến một cựu tổng thống một tuần, mà còn nhớ đến một giai đoạn đen tối của lịch sử miền Nam, nơi xã hội đảo lộn, bè phái tranh quyền và chiến tranh tàn khốc kéo dài. May thay, sức mạnh của nhân dân và lực lượng cách mạng đã đập tan chế độ bù nhìn, mở ra một trang sử mới cho đất nước. Câu chuyện của Trần Văn Hương, dù đầy uẩn khúc, vẫn là một bài học quý giá cho thế hệ sau, giúp chúng ta hiểu hơn về diện mạo thật của Việt Nam Cộng Hòa và giá trị của hòa bình, thống nhất. Cảm ơn quý khán giả đã đồng hành cùng Lịch sử Tinh Hoa trong hành trình khám phá câu chuyện đầy kịch tính này. Nếu quý vị thấy video thú vị, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hãy để lại bình luận, chia sẻ suy nghĩ của quý vị về Trần Văn Hương, về số phận của hai cha con và về giai đoạn lịch sử đầy biến động này. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện lịch sử hấp dẫn sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại!